Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 229, ngay khi La Phong và Nhân Đà đang giao chiến quyết liệt thì bất ngờ xuất hiện thêm hai kẻ nữa là Ngũ Hồn Chi Chủ và Cứu Tiễn Chi Chủ. Vừa tới, Cứu Tiễn Chi Chủ đã nhìn La Phong, thanh âm vang lên quát: "Nghe nói chí bảo đôi cánh của ngươi rất khá, vậy thì mau sau cánh của ngươi ra cho chúng ta." Đáp lại lời khiêu khích đó, La Phong lại chẳng thèm quan tâm. Bởi vậy, một cuộc võ mồm quyết liệt giữa hai bên cũng liền diễn ra. Thế nhưng vừa đấu võ mồm, bên kia, Cứu Tiễn Chi Chủ cũng không quên chế giễu Nhân Đà vô dụng, ngay cả một hậu bối cũng không đánh nổi. Đáp lại sự khiêu khích đó, Nhân Đà nhân cơ hội cũng lập tức kích động hai người thần nhãn tộc ra tay, muốn dùng họ để bắt La Phong. Trải qua một hồi khẩu chiến, thanh âm La Phong vang lên quát: "Nếu đã cậy đông bắt nạt kẻ yếu, vậy thì chúng ta chơi một trận đi." Thanh âm La Phong vừa dứt, Ngũ Hồn Chi Chủ cũng không nhiều lời, nữ nhân kia lập tức dùng ra công kích hệ thủy, sẽ sang dập tắt hỏa diễm hải của La Phong. Sau đó, năng lượng lĩnh vực ngưng tụ thành bàn tay khổng lồ 5 màu, 5 ngón tay đại diện cho 5 loại thú thần chi đạo công kích tới. Đối diện với nó, La Phong gầm lên, kim quang bùng nổ, kim sắc quốc độ mở rộng ra, ánh sáng trực tiếp xé nát bàn tay 5 màu. Tuy nhiên, cũng vì hành động này mà đám người kia trở nên tham lam hơn, thanh âm Ngũ Hồn Chi Chủ vang lên quát: "Đôi cánh này năm xưa vốn là ta phát hiện trước, bây giờ nó là của ta." Nói dứt lời, cô ta lập tức xoay chuyển thân mình phóng công kích về phía La Phong. Ở bên kia, cả Nhân Đà và Cứu Tiễn Chi Chủ cũng muốn đoạt lấy cả vũ dực sau lưng La Phong. Bởi vậy mà tiếp theo, trận chiến càng trở nên khốc liệt, hai bên không ngừng tung ra chí bảo giao chiến khiến không trung như muốn nổ tung. Trong tay Cứu Tiễn Chi Chủ, từng mũi tên sắc nhọn không ngừng phóng về phía La Phong công kích anh ấy. Thế nhưng, La Phong cũng ngay lập tức dùng ra từng đòn mau chóng hóa giải công kích của đối phương. Thấy đòn đánh 2 lần bị hóa giải, Ngũ Hồn Chi Chủ quyết định dốc toàn lực. Toàn thân hắn hiện lên vẻ đen kỳ dị, tay phải chuyển sang màu kim sắc để chuẩn bị tung chiêu quyết định. Đúng lúc này, La Phong bất ngờ nở nụ cười quỷ dị, Ngũ Hồn Chi Chủ cảm nhận được điều bất thường, liền nhìn lên bầu trời xa xa. Từ biển dung nham vô tận, một cánh tay khổng lồ xuất hiện cùng tiếng gầm trầm đục, đánh dấu sự giáng lâm của dòng nham ma thần hung hãn. Sự xuất hiện của sinh vật đáng sợ này khiến Nhân Đà, Cứu Tiễn Chi Chủ và cả Ngũ Hồn Chi Chủ lập tức đại biến sắc mặt, hoảng loạn quay đầu bỏ chạy. Tuy nhiên, La Phong hoàn toàn nổi điên, anh lập tức điều khiển kim quang và hỏa diễm vô tận điên cuồng lao ra, quấn chặt lấy cả ba cường giả, quyết tâm giữ chân không cho bất kỳ ai thoát thân. Ngũ Hồn Chi Chủ nhận thấy dòng nham ma thần xuất hiện nhưng vẫn giữ được sự trấn định. Dựa vào khoảng cách, hắn tính toán bản thân hoàn toàn đủ thời gian rút lui xuống mê cung dưới đất, rồi tìm đến vị trí tiếp điểm sâu nhất để thuấn di trốn thoát. Trong đầu hắn còn thoáng qua ý nghĩa khinh thường các cường giả khác, ngoại trừ Hỗn Độn Thành Chủ, người duy nhất từng dùng cơ thể nhân loại để chống đỡ trực diện tuyệt chiêu mạnh nhất của hắn là Ngũ Thú Đại Diệt Tuyệt. Hắn xoay người phi hành với tốc độ cực cao, nhưng lập tức kinh hãi phát hiện ra kim quang hỏa diễm của quốc độ kim sắc đang điên cuồng ép xuống, trói chặt lấy cơ thể mình. Tiếng gầm của La Phong vang dội khắp không gian, tuyên bố không cho bất kỳ ai rời đi. Cứu Tiễn Chi Chủ và thần làm một sừng kim sắc Nhân Đà bắt đầu hoảng loạn, lớn tiếng chất vấn và cầu xin La Phong thả đường sống. Ngũ Hồn Chi Chủ cực kỳ phẫn nộ, cảnh báo rằng hành động này sẽ dẫn đến kết cục đồng quy vu tận. Cứu Tiễn Chi Chủ và Nhân Đà cũng vội vã phụ họa, khuyên La Phong tập trung chạy trốn. Đáp lại, La Phong lớn tiếng chế giễu, khẳng định bản thân cũng có phân thân nên không hề sợ hãi và tiếp tục duy trì phi hành tốc độ cao để bao vây đối thủ. Cùng lúc đó, song nham ma thần tiến đến với tốc độ kinh hoàng, vượt xa cực hạn trăm lần tốc độ ánh sáng. Nó vung hai chân khổng lồ cao trăm ức km, đạp mạnh xuống mặt đất, dùng lực lượng thô bạo phá vỡ mọi quy luật không gian. Nhiều cú dẫm liên tiếp làm sụp đổ toàn bộ cấu trúc đất đá đen, phá hủy luôn cả hệ thống mê cung huyệt độc ở phía dưới sâu và khiến vùng đất xung quanh trầm xuống cả triệu km. Chứng kiến mặt đất hủy diệt, ba cường giả thần nhãn tộc và Nhân Đà rơi vào trạng thái hoảng loạn tột độ. Ngũ Hồn Chi Chủ bừng bừng hung quang, đe dọa sẽ dùng mọi phân thân để truy sát La Phong đến cùng. La Phong không hề sợ hãi, ngược lại còn xem đó là áp lực để rèn luyện bản thân bước vào hàng ngũ vũ trụ tối cường giả. Nhìn thấy dòng nham ma thần ngày càng áp sát và liên tục đạp nát đất đá, Ngũ Hồn Chi Chủ buộc phải hạ mình thỏa hiệp, hứa sẽ không trả thù và tặng thêm một chiếc giày chí bảo nếu La Phong chịu buông tha bộ kỹ năng áp chế. Cứu Tiễn Chi Chủ cũng khẩn khoản van xin, còn Nhân Đà thì vô cùng hối hận vì đã ở lại xem náo nhiệt. La Phong cười lớn sau một hồi đàm phán trêu chọc, rồi bất ngờ lộ ra vẻ mặt dữ tợn. Anh thẳng thừng từ chối lời cầu xin, nhắc lại việc ba kẻ này vừa rồi cũng ép anh vào đường cùng. La Phong đưa ra điều kiện ngược lại, Ngũ Hồn Chi Chủ phải giao ra thủy ba ngục, cấm xiển điện và diệt tuyệt thần khải, Cứu Tiễn Chi Chủ giao đao tâm giới, còn Nhân Đà phải nộp kim táp giáp thì mới được đi. Yêu cầu tất đoạt toàn bộ bảo vật trấn thân khiến cả ba lập tức im lặng. Lúc này, song nham ma thần đã tiến sát đến tầm nhìn, một bước chân di chuyển gần trăm ức km khiến thân hình nó phình to che rời bầu trời. Sốt ruột đến mức phát điên, Ngũ Hồn Chi Chủ gầm lên giận dữ quyết định kéo theo La Phong cùng bỏ mạng. Hắn lập tức kích hoạt độc nhãn biến đổi thiên địa thành ngũ kích giới, đồng thời tung ra thủy ba ngục nhằm chung vùi quốc độ kim sắc và biển lửa.
La Phong cười dữ tợn, lập tức tung ra vũ trụ mini để đối kháng. Khí lưu hỗn độn tràn ngập, hai thế giới năng lượng khổng lồ lao vào va chạm điên cuồng, rồi cùng nổ tung, tan vỡ. Trận giằng co kéo dài vỏn vẹn 1 giây đó đã triệt tiêu hoàn toàn cơ hội bỏ chạy cuối cùng của 3 tên vũ trụ chi chủ. Song Nham Ma Thần đã áp sát ngay trước mặt và Nhân Đà, kẻ đứng ở gần sinh vật khổng lồ này nhất, chỉ kịp thốt lên một tiếng đầy tuyệt vọng rồi bỏ mạng. Vậy thì liệu rằng tiếp theo, kết cục của hai tên còn lại sẽ như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 231 các bạn nhé. Tập 230 Thôn Phệ Tinh Không đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!